Chị ơi thích không? Mát nhờ. Trướng thế. Đi giỏi quá. Trời ơi, em mẹ con nào, em lên mẹ tắm nha nào. Rồi rồi rồi, ngồi yên lên mẹ tắm cho nhá. Đang thích bơi à? Thôi được rồi, mẹ tắm cho nhá. Chân đâu đây mẹ, rửa chân cho nào. Ngồi yên này mẹ rửa chân nhá.